Xin chào các bạn và thời gian gần đây có một số bạn hỏi mình là cách chỉnh màu ảnh chân dung trắng hồng và trong trẻo. Cái thể loại này mình chỉnh rất là nhiều rồi, tuy nhiên trắng hồng thì mình đã đề cập tới và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách blend màu thế này. Đầu tiên mình sẽ mở mô hình lên và vào file chọn open, và đây là bộ hình mình vừa chụp ở phim trường Le Mans, và mình sẽ lấy đại một tấm để chỉnh sửa cho các bạn. Ví dụ mình lấy hình này đi. Và đây là hình gốc thì ảnh cũng rất là đẹp rồi. Và bây giờ mình muốn nó trong trẻo và trắng hồng hơn. Thì đầu tiên, bước đầu tiên mình chỉnh là mình sẽ tăng độ sáng lên. Tùy vào bức hình của bạn, sáng hay tối nhé. Ở đây mình tăng độ sáng lên này. Và sau đó mình giảm vùng quay lại. Tăng chút contrast cho hình nó trong. Tăng một chút dehaze. Giảm chút shadow và mình muốn hình nó trong, nó mịn hơn, mình giảm texture và clarity, giảm ít thôi nhé. Và tiếp theo mình sẽ cho cái màu của lá cây nó tươi hơn, mình qua cái mục HSL, qua saturation, tăng green yellow lên. Và tiếp theo, và da là màu cam thì suy ra saturation này, mình giảm màu cam lại và mình tăng luminance của độ sáng của da lên. Đó, da nó sáng lên này, các bạn thấy không? Và bên này mình giảm bớt tăng chí. Rồi tiếp theo mình quay lại basic, mình tăng cho nó thêm một chút vibrant saturation ấy mới hai bước đầu tiên. Ok rồi, và bước tiếp theo là cái quan trọng là cái trắng hồng. Trắng hồng thì có hai cách, một là cái nhiệt độ màu này, các bạn để qua hồng một xí này đó, hoặc thứ hai các bạn qua split toning. Ở đây có vùng highlight này và vùng shadow này, highlight mình cho nó ám hồng luôn, mình bằng cách là tăng saturation lên và điều chỉnh lên huyền này, các bạn để ý màu cái nào nó ưng mắt thì thôi này đấy. Ở đây mình qua đây cho nó hồng một xí, tầm 222. Ok, cái này shadow cũng tương tự, mình tăng saturation trước và tăng thay đổi cái huê này. Các bạn điều chỉnh đến khi nào thấy ưng ý thì thôi nhé. Ok rồi, và mình muốn ở đây có cái màu nắng thì mình sẽ chọn công cụ Gradient Filter. Mình click vô và kéo từ bên ngoài hình vô này. Đó, sau đó mình sẽ cho nắng lên bằng cách tăng màu vàng qua này. Tăng độ sáng một xí nhẹ. Rồi, tăng chút saturation nữa. Rồi, ok. Các bạn có thể cho đế qua xen lá cây cũng được này. Rồi, ok. Mình muốn xung quanh này nó vàng luôn thì các bạn có thể chọn tiếp brush này và tô lên những cái vùng này. Đấy. Lưu ý là ở đây các bạn vẫn tăng vàng lên nhé. Ở đây mình cho nắng nhẹ hơn bên này. Thì ra mình giảm lại một xí. Sau đó mình tiếp tục quay lại basic. Và lúc này mình sẽ qua công cụ này, calibration. Và mình điều chỉnh các thông số, ở đây có cái mục green, mình điều chỉnh cho nó qua màu xanh một xíu cho nền mắt, màu blue mình qua phải một xíu cho hồng hơn này, và màu red qua phải nó vàng hơn này, qua trái thì nó sẽ hồng. Hồng hơi quá thì vì đây là hơi ám nặng nhẹ, ám màu nắng thì mình cho nó hơi qua phải một xí. Rồi, và tiếp tục mình muốn cho hình nó trong hơn nữa thì các bạn qua tone cover, các bạn click vô một điểm ở giữa này, và sau đó ở bên phải này các bạn cầm giữ cái trái và đẩy lên một xí, và có bên trái này các bạn kéo xuống một xí đó. Rồi sau khi xong các bạn có thể qua basic lại và có thể giảm chút clarity nữa cho hình nó mịn hơn.
và các bạn đã thấy hình rất là đẹp. Các bạn quay lại before after này, các bạn thấy không? Nếu hình hơi sáng quá thì các bạn có thể giảm độ sáng lại một chút và có thể giảm chút saturation. Ok, đây là đã hoàn thành cái bài hướng dẫn này. Các bạn để ý đây là hình before after nhé. Đó, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các tông màu khác mình sẽ tiếp tục hướng dẫn. Chúc các bạn có nhiều ảnh đẹp.